Bạn giàu, người ta ghen ghét. Bạn nghèo, người ta khinh thường. Vậy mà bạn còn muốn làm hài lòng thiên hạ sao? Thật nực cười. Bạn có cho đi cả đời cũng chẳng khiến họ thỏa mãn. Bạn có nhẫn nhịn đến mấy, họ vẫn coi bạn như cỏ rác. Nên nhớ, sống để làm vừa lòng người khác, ấy chính là tự chôn sống đời mình. Nếu không đủ bản lĩnh bước đi bằng đôi chân của mình, thì cả đời bạn cũng chỉ là cái bóng sống trong ánh mắt kẻ khác mà thôi.